Lý do Nguyễn Đình Trung bị khởi tố, bắt tạm giam không chỉ làm xâm phạm đến hoạt động đúng đắn, bình thường của cơ quan, tổ chức, gây ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh trật tự trên địa bàn. Hành vi của Nguyễn Đình Trung còn xâm phạm đến danh dự, uy tín của nhiều cá nhân là lãnh đạo, nguyên lãnh đạo các cấp trên địa bàn thành phố Đà Nẵng. Vừa qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Đình Trung, 66 tuổi, trú P, Thanh Khê Tây, quận Thanh Khê, Đà Nẵng về hành vi lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức, cá nhân. Để làm rõ hơn về vụ việc và rộng đường dư luận, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng vừa thông tin thêm về vụ việc. Theo điều tra, cơ quan công an có đủ căn cứ xác định Nguyễn Đình Trung đã có hành vi soạn thảo, loan truyền nhiều đơn tố cáo, tố giác sai sự thật, bịa đặt gửi nhiều cơ quan tổ chức từ trung ương đến địa phương. Đơn cử liên quan đến vụ án Hồ Thị Nga, 50 tuổi, trú phường Hòa Xuân, quận Cẩm Lệ, Đà Nẵng cùng đồng phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Vụ việc bắt đầu từ năm 2018 khi cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng tiếp nhận giải quyết tố giác về tội phạm của các nạn nhân gồm bà Lê Thị H, Hồ Thị D, ông Trần M và Trần Viết M cùng chú P, Hòa Xuân, quận Cẩm Lệ, Đà Nẵng tố cáo Hồ Thị Nga. Quá trình làm việc, các cơ quan tiến hành tố tụng của thành phố gồm cơ quan công an, viện kiểm sát, tòa án nhân dân và tòa án nhân dân cấp cao tại Đà Nẵng đều xác định nội dung tố giác của các đương sự nói trên đối với Hồ Thị Nga là giao dịch dân sự, không có dấu hiệu tội phạm. Mặc dù các bản án đã được cấp có thẩm quyền xét xử công khai, minh bạch và có hiệu lực pháp luật, thế nhưng sau phiên tòa, khi được các đương sự trên tiếp tục ủy quyền cho mình đi giao nộp hồ sơ các lô đất để khởi kiện dân sự, Nguyễn Đình Trung mặc dù không được tiếp cận bản gốc hồ sơ, không chứng kiến, không biết việc lập giấy ủy quyền, giấy giao quyền đứng tên đất của bà H, bà Chi, ông M do cơ quan nhà nước cấp, nhưng Trung tự cho rằng các giấy tờ trên đều được làm giả mạo dấu điểm chỉ vân tay nên các vụ việc đều có dấu hiệu tội phạm hình sự. Vì thế, đối tượng tiếp tục làm nhiều đơn tố cáo, tố giác về tội phạm sai sự thật liên quan đến lãnh đạo phường Hòa Xuân, cán bộ văn phòng công chứng, thậm chí cả lãnh đạo, cán bộ, cơ quan tiến hành tố tụng về các nội dung như không truy cứu trách nhiệm hình sự người có tội, làm sai lệch hồ sơ vụ án, giải quyết tố giác về tội phạm trái quy định pháp luật, không đưa tang vật vào hồ sơ vụ án, biển thủ tài liệu chứng cứ. Tuy nhiên, qua điều tra, tiến hành giám định hồ sơ, cơ quan cảnh sát điều tra xác định nội dung Nguyễn Đình Trung tố cáo là hoàn toàn sai sự thật. Các giấy tờ giao nộp đúng với bản gốc được cơ quan chức năng lưu giữ. Các bà H, bà Chi, ông M cũng xác nhận không đưa giấy tờ giả và không cung cấp thông tin về nội dung các tài liệu trên là giả cho Trung, không ủy quyền hoặc nhờ Trung làm đơn tố giác về tội phạm. Cơ quan cảnh sát điều tra cũng xác định dù đã được cơ quan có thẩm quyền hướng dẫn theo quy trình, quy định nhưng Nguyễn Đình Trung vẫn cố tình lợi dụng quyền tự do ngôn luận của công dân, tự ý làm đơn tố cáo, tố giác bịa đặt, sai sự thật gửi nhiều cơ quan, tổ chức làm xâm phạm đến hoạt động đúng đắn, bình thường của cơ quan, tổ chức, gây ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh, trật tự trên địa bàn. Đồng thời, hành vi trên còn xâm phạm đến danh dự, uy tín của nhiều cá nhân là lãnh đạo, nguyên lãnh đạo các cấp trên địa bàn thành phố Đà Nẵng. Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng cho biết, chỉ tính riêng từ tháng 11 năm 2020 đến tháng 12 năm 2023, Nguyễn Đình Trung đã soạn thảo, ký trên 105 đơn tố cáo, tố giác về tội phạm, yêu cầu giải quyết tố cáo, tố giác, kiến nghị kết quả giải quyết sai sự thật gửi đến nhiều cơ quan, tổ chức từ trung ương đến địa phương. Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng xác định hành vi của Nguyễn Đình Trung đủ yếu tố cấu thành tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức, cá nhân quy định tại khoản 2 điều 331 Bộ luật hình sự nên tiến hành khởi tố và bắt tạm giam để phục vụ điều tra. Được biết, Nguyễn Đình Trung từng có tiền án về tội hủy hoại tài sản an ninh quốc gia và bản thân Trung chia sẻ thông tin chưa được kiểm chứng lên mạng xã hội. Qua vụ việc này, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Đà Nẵng khuyến cáo đến mọi người dân cần phải thận trọng, không được đăng tải hoặc chia sẻ những thông tin chưa được kiểm chứng lên mạng Internet cũng như các phương tiện truyền thông khác gây hoang mang cũng như phức tạp về tình hình an ninh trật tự.